sơ dị thường số 11, phòng 184, mã hồ sơ 011300, ngày lập hồ sơ 5 tháng 10 năm 1998, địa điểm Detroit, bang Michigan, đối tượng nhiều người khác nhau, thực thể phòng 184 và những sinh vật bên trong. Phỏng vấn với sĩ quan cảnh sát Gary Nesbitt về phòng 184. Được rồi, tôi được cấp trên ra lệnh chia sẻ những gì tôi biết về các vụ mất tích và tử vong xung quanh căn phòng 184. Ông ấy đảm bảo với tôi rằng các anh sẽ đảm nhận xử lý những vụ án như thế này, và đây là cách tốt nhất để giải quyết vụ án. Tôi muốn các anh biết rằng tôi không tin tưởng những tổ chức bí mật kiểu như FBI hay CIA giống như các anh. Chúng quá đáng sợ đối với tôi. Nhưng tôi muốn giải quyết vụ án này cho những người đã mất tích và đã chết. Tôi muốn khép lại vụ án này cho người thân và gia đình của những nạn nhân xấu số này. Và nếu các anh là những người tốt nhất để hoàn thành việc đó, thì tôi sẵn lòng chia sẻ những gì tôi biết. Quay trở lại tháng 10, trong khoảng 10 ngày liên tiếp, mỗi ngày sẽ có một người riêng lẻ, hoặc một nhóm người sẽ thuê căn phòng và chỉ ở lại trong đúng một ngày. Sau đó họ biến mất, và một người hoặc một nhóm người tiếp theo sẽ đến và thuê căn phòng đó. Tất cả những người đó hiện đã mất tích hoặc đã chết. Tất cả những điều này xảy ra trong cái nhà nghỉ nhỏ bé này ở rìa Detroit, nằm trong vành đai dỉ sét, một cái tên buồn cười mà các nhà kinh tế đặt ra khi một số nhà máy bị cho dừng hoạt động do tuổi tác hoặc không được sử dụng. Đây không phải là một khu vực thực tuyệt vời của thị trấn, nên tôi không chắc tại sao mọi người lại chọn ở trong một nhà nghỉ khá cũ kỹ và tồi tàn ngay từ đầu. Tôi đã làm việc ở phòng 184 trong nhiều tháng qua để biên soạn tất cả các thông tin, quan điểm, manh mối, vân vân. Tôi có một số lời kể của các nhân chứng là những nhân viên của nhà nghỉ và người dân sống trong khu vực. Một manh mối hữu ích khác là những ghi chú do nạn nhân để lại, những thước phim từ máy quay mà một số nạn nhân mang theo bên mình, và một bộ camera giấu kín mà chủ nhà nghỉ đã lắp đặt để theo dõi những khách hàng nữ khi họ vào phòng. Ngày thứ nhất, nạn nhân Cedric Howe. Howe là một nhà văn đang gặp khó khăn. Anh ta có một số cuốn sách khá thành công, nhưng một vài cuốn sách sau đó của anh ta đã thất bại, và về cơ bản anh đã bị đưa vào danh sách đen trong cộng đồng xuất bản. Rõ ràng là anh ấy đã đến thị trấn này để tìm cảm hứng cho một cuốn sách mới mà anh ấy đang viết. Nhân viên lễ tân cho biết anh ta đã đặt phòng 184 vào khoảng 2 giờ 30 phút chiều, nhưng sau đó anh ấy đã ra ngoài. Chúng tôi đã tập hợp một vài nhân chứng và phát hiện ra rằng anh ta đang phỏng vấn những người trẻ tuổi trong khu vực để tìm ý tưởng và cảm hứng cho cuốn sách của mình. Đó dự kiến là một cuốn sách kiểu thực tế, nói về cuộc sống đường phố và nhằm kết nối với những kẻ du côn hay gì đó kiểu vậy. Howe quay lại phòng 184 vào khoảng 8 hoặc 9 giờ. Nhân viên lễ tân nói rằng đó là lần cuối cùng mà bất kỳ nhân viên nhìn thấy anh ta. Nhân viên dọn phòng đến vào sáng hôm sau và căn phòng trông như thể nó hầu như không được sử dụng, và họ cho rằng Howe đã rời đi. Tuy nhiên, thi thể của Howe được tìm thấy 10 ngày sau đó. Đó là lúc một số xác chết từ phòng 184 xuất hiện và cuộc điều tra bắt đầu. Ở hiện trường, thi thể của Howe bị cắt đứt từ cổ theo đường chéo trên thân. Hai nửa thi thể của anh được tìm thấy trong một con hẻm cách nhà nghỉ khoảng 2 dặm về phía bắc. Trên người anh ta, chúng tôi tìm thấy một cuốn sổ tay nhỏ mà anh đã dùng để ghi chép các cuộc phỏng vấn. Hầu hết chỉ là những thứ liên quan đến cuốn tiểu thuyết sắp ra mắt của anh ấy. Nhưng những phần cuối trong quyển sổ là về những khoảnh khắc cuối cùng của anh ta, và là một trong những lý do để các anh được trao quyền đảm nhiệm và chỉ huy cuộc điều tra này. Sau đây là mục cuối cùng trong sổ tay của Cedric Howe. Hôm nay tôi đã có vài cuộc phỏng vấn rất hay, nhưng có lẽ tôi đã tìm được thứ còn thú vị hơn, đó là ma túy. Cách tốt nhất để hiểu cảm giác của một kẻ nghiện ngập chính là tự mình trải nghiệm. Tôi sẽ mang theo sổ tay và bút để ghi lại mọi thứ mình thấy, đề phòng quên mất bất kỳ điều gì. Cuối cùng thì tôi cũng sẽ thoát khỏi khoảng thời gian chết tiệt này. Đã gần 1 giờ trôi qua và tôi vẫn chưa thấy hay cảm thấy bất cứ điều gì cả. Có phải nó không có tác dụng không? Tôi có miễn dịch với ma túy không? Đợi đã, ánh sáng bắt đầu nhấp nháy.
Có lẽ đây là điều tôi đang mong đợi. Tôi đang có một cảm giác kỳ lạ. Nó hơi đáng ngại, như thể tôi đang cảm thấy nguy hiểm. Có lẽ chỉ vì tôi chưa bao giờ dùng ma túy trước đây và tâm lý hoặc cơ thể tôi đang hoảng loạn hay gì đó. Tôi chỉ cần giữ bình tĩnh và nhớ lại những gì mình đã làm. Tôi nghĩ mình đang có một bad trip con mẹ nó rồi. Tôi nhìn lên cửa sổ và có vẻ như có ai đó đang đứng ở đó. Tôi đứng dậy để nhìn kỹ hơn và trông giống như một bé gái bị biến dạng. Bị biến dạng có vẻ như một từ đúng để miêu tả. Tôi thấy cô bé trông hơi mờ. Có thể cô bé ấy là ảo giác, một tác dụng của việc phê thuốc. Ồ, giờ thì các bức tường đang chảy máu. Chúng hoàn toàn đang chảy ra rất nhiều máu. Chắc chắn đây là một bad trip tồi tệ. Ít nhất thì tôi biết rằng tất cả đều chỉ là giả. Chỉ là tác dụng của thuốc tôi dùng kết hợp với những căng thẳng trong cuộc sống. Trời ơi, làm tôi sợ muốn chết. Tôi đi ra khỏi bàn để lấy nước và đầu của con bé biến dạng đó nằm giữa hai chân tôi, ngước nhìn lên tôi. Tôi nhảy dựng lên, vô tình khiến đầu gối tôi va vào bàn khá là đau. May mắn thay, cô ta đã biến mất khi tôi nhìn lại xuống chân mình. Ảo tưởng chết tiệt, ma túy chết tiệt. Có vẻ như tôi đang gặp nhiều rắc rối với thứ này hơn tôi đã nghĩ. Khi tôi đứng dậy để lấy cốc nước, tôi cảm thấy đau ở mắt cá chân. Chắc chắn đã có một vết bầm tím xung quanh nó. Tôi có bị trẹo mắt cá vì cú nhảy đó không? Hoặc có thể đứa bé gái đó là thật? Không, điều đó thật ngu ngốc. Tôi không thể tin rằng tôi thậm chí còn viết về sự thật rằng một bé gái rùng rợn nào đó lại có thật. Được rồi, có tiếng đập phát ra từ phòng tắm đã được vài phút rồi. Tôi sẽ là một thằng ngốc nếu đi kiểm tra ngay bây giờ. Tâm trí bị ngáo đá của tôi sẽ gợi lên điều gì đó điên rồ có thể khiến tôi bị tổn thương suốt đời hoặc đại loại thế. Không, tôi sẽ chỉ ở lại đây tại cái bàn này. Bạn biết gì không? Tiếng đập đã dừng lại. Tôi đoán là tôi đã trút được nỗi sợ ra khỏi đầu mình rồi. Bây giờ đứa bé gái ấy đang ngồi trên giường. Nó gọi tên tôi và gợi lại một số ký ức. Con bé không còn mơ hồ như trước nữa. Giờ tôi thực sự nhận ra nó. Tiềm thức ngốc nghếch. Quá khứ chỉ nên nằm ở quá khứ. Thực sự, tôi bắt đầu nghĩ rằng sử dụng những thứ này là một ý tưởng tồi. Nó không ngừng nói về quá khứ. Có thứ gì đó đằng sau cô bé trên giường lúc này. Tôi không thể thực sự nhìn thấy nó, nhưng tôi sợ và tôi không nghĩ đó là tác dụng của ma túy. Tôi thực sự rất sợ. Tôi đã cố gắng rời đi. Có thứ gì đó đập mạnh vào đầu tôi. Tầm nhìn mờ đi. Đầu quay cuồng. Lưỡi dao sắc nhọn. Những ghi chép của Cedric Howe kết thúc ở đây. Rõ ràng Howe đã phạm tội ác gì đó. Tôi đoán rằng nếu chúng ta quay lại thị trấn nơi anh ta sống và kiểm tra hồ sơ, có lẽ chúng ta sẽ tìm thấy một vụ mất tích của một cô gái trẻ. Hoặc có thể anh ta đã làm bị thương một bé gái nào đấy trong quá khứ để gây ra hậu quả như thế này. Về ma túy, anh ta chưa bao giờ thực sự dùng chúng. Cơ thể anh ta đã được bên pháp y kiểm tra kỹ lưỡng và không hề tìm thấy bất kỳ dấu hiệu gì cho thấy có chất cấm trong cơ thể của anh ta. Những tên côn đồ mà anh ta mua từ chúng rất có thể đã cho anh ta đường hoặc một loại thuốc giả nào đó, và Howe nghĩ rằng tất cả những điều kỳ lạ xảy ra đó thực sự là không có thật. Howe mất tích vào lúc nào đó trong đêm và không ai nhìn thấy anh ta nữa cho đến khi xác của anh ta được tìm thấy. Ngày thứ hai, nạn nhân Andrew Seberg. Seberg là một viên chức nhà nước trong khu vực. Rất nhiều người ở đây biết ông ta là một kẻ tồi tệ và bất tài như thế nào, luôn luôn đưa ra quan điểm của mình về mọi thứ, nhận hối lộ, những thứ đại loại như vậy. Dù sao đi nữa, ông ta đã đến nhà nghỉ vào ngày thứ hai của chuỗi sự kiện phòng 184. Đối với một người có địa vị như gã ta, tôi cá là gã đang hẹn gặp ai đó để thực hiện một thỏa thuận mờ ám. Gã ta đã từng gian lận trong việc kinh doanh trước đây, và tôi tin rằng gã sẽ được trả tiền, rất nhiều tiền để làm điều đó một lần nữa. Những người làm việc tại nhà nghỉ cho biết Seberg đã đi vắng gần như cả ngày trước khi quay lại khách sạn vào khoảng 6 giờ chiều. Chúng tôi may mắn khi ông ta bị một phóng viên trẻ tuổi theo dõi để tìm tin độc quyền. Anh ta đã theo dõi Seberg trong vài ngày và cũng đã theo dõi ông ta đến nhà nghỉ. Anh ấy cũng nhìn thấy những gì đã xảy ra trong phòng 184 khi Seberg đang ở trong phòng. Sau khi nhìn thấy chuyện đó, phóng viên này hoảng sợ và biến mất ngay đêm đó. Anh ta tìm đến chúng tôi vài ngày sau khi những cái xác bắt đầu xuất hiện.
Có vẻ như thi thể của Seberg được tìm thấy trong khu căn hộ của anh ta, và điều đó đủ để thuyết phục anh ta tìm đến tôi. Sau đây là lời kể của người phóng viên về những sự kiện trong ngày thứ hai. Tôi đã theo dõi Seberg trong nhiều tháng trước cái ngày định mệnh đó. Tôi đã nhận được một thông tin rằng Seberg đang chuẩn bị cho một giao dịch lớn nào đó, và tôi muốn mình là người có được những thước phim độc quyền về cuộc giao dịch ngầm đó. Bằng chứng thực tế và không thể chối cãi rằng Seberg là một tên bẩn thỉu, tham ô và vô dụng, sẽ giúp sự nghiệp của tôi sang một trang mới. Ông ta đã lên kế hoạch cho cuộc gặp này trong nhiều tháng trước khi nó thực sự diễn ra. Có những người phải được trao tiền, địa điểm gặp mặt phải là một nơi kín đáo, trao đổi những việc quan trọng từ cả hai bên. Toàn bộ cuộc giao dịch, thỏa thuận là như vậy. Tôi lẻn theo Seberg đến nhà nghỉ và đến cuộc gặp bí mật sau đó. Như tôi đã mong đợi, ông ta gặp một số tội phạm nước ngoài đang tìm cách bám rễ sâu hơn ở Detroit. Tôi nhận thấy có cả người Nga và người Trung Quốc ở đó. Thật kỳ lạ vì tôi không nghĩ các thành phần tội phạm ở những quốc gia đó lại làm việc cùng nhau. Tuy nhiên, tôi không thể đến đủ gần để có thể nghe thấy bất cứ điều gì, vị trí để tôi theo dõi họ cách đó vài tòa nhà. Dù sao thì, tiền đã được trao và Seberg không bị giết, nên tôi tin rằng điều đó có nghĩa là cuộc đàm phán đã thành công. Ông ta đi quanh thị trấn một chút, sau đó đến một nhà hàng sang trọng, rồi vào một phòng chờ trông khá đắt tiền trước khi quay trở lại nhà nghỉ. Vào một thời điểm nào đó, một số anh chàng mặc vest đen đã đến gặp ông ta. Tất cả đều rất bí mật. Không chắc cuộc gặp mặt là về vấn đề gì, nhưng có thể ông ta đã phản bội người Nga và người Trung Quốc. Có thể ông ta đã làm điều gì đó khiến bọn kia phật ý. Tôi không chắc, tôi vẫn không thể đến quá gần. Sau khi những người mặc vest rời đi, tôi cố gắng tranh thủ đến gần hơn một chút. Trời đã bắt đầu tối, và tôi đoán thứ trong vali có điều gì đó khiến Seberg phải chú ý. Tôi ngạc nhiên khi gã vẫn ở trong phòng mình. Cuối cùng hắn ngồi xuống bàn và xử lý giấy tờ gì đó một lúc, và đó cũng là thời điểm tôi bắt đầu nhận thấy những điều kỳ lạ đang diễn ra trong phòng. Tất cả chỉ là những thứ nhỏ nhặt mà lúc đầu tôi không nhận ra, như những cái bóng ở góc phòng, ánh đèn nhấp nháy, tiếng thì thầm bí ẩn. Đủ để khiến ai đó cảm thấy bất an, nhưng chưa đến mức tin rằng có điều gì siêu nhiên đang xảy ra. Tôi có thể chắc chắn rằng Seberg không hề nhận ra bất cứ điều gì trong số đó. Hắn chỉ tiếp tục làm việc với các giấy tờ từ chiếc cặp mà hắn ta mang theo. Lần đầu tiên trong đêm đó tôi biết có điều gì đó không ổn là khi tôi nhìn về phía cửa phòng tắm. Có một bóng người mờ ảo ở đó, và nó chỉ... Nó rõ nét đến mức khiến tôi ngay lập tức tin rằng nó là thật, chứ không phải là sản phẩm của trí tưởng tượng. Tuy nhiên, nó không nhìn về phía tôi mà quay đầu về phía Seberg. Một vài phút sau, bóng hình đó biến mất, và tôi quyết định ở lại xem chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Tôi cũng bắt đầu chụp vài bức ảnh, nhưng chẳng tấm nào trong số đó được rửa ra một cách đúng đắn cả. Cứ mỗi phút trôi qua, tôi lại thấy cái bóng tiến gần đến Seberg từng chút một. Lúc này, tôi cho rằng thứ đó sẽ làm hắn ta bị thương hoặc sợ hãi, và tôi thấy ổn với cả hai trường hợp. Seberg là một thằng khốn nạn, và gã đáng bị như vậy. Thêm vào đó, cái bóng chưa bao giờ phát hiện ra tôi hay thậm chí là để ý đến tôi, nên tôi cảm thấy mình vẫn đang an toàn. Nhưng điều đó kéo dài cho đến khi nó cuối cùng cũng nhận ra sự hiện diện của tôi. Lúc ấy, tôi gần như đang dán mặt vào cửa sổ, chờ đợi điều gì đó sẽ xảy ra với Seberg, thì đột nhiên cái bóng kia xuất hiện, ép sát vào cửa sổ với một biểu cảm giận dữ rõ rệt. Nó nhìn thẳng vào tôi, và tôi bỏ chạy ngay lập tức. Khi tôi quay lại về phía cửa sổ, bóng đen đó đã ở ngay sau Seberg. Sau đó, tôi về thẳng nhà và không còn gặp lại Seberg hay cái bóng đó nữa. Cho đến khi xác của Seberg xuất hiện gần nơi tôi sống. Giờ tôi sợ rằng thứ ma quỷ đó nhắm vào tôi như mục tiêu kế tiếp. Có lẽ ít nhất, việc chia sẻ những gì tôi biết sẽ giúp ích được cho các anh và có thể cho chính tôi nữa. Nếu không có phiên tòa nào diễn ra, tôi dự định sẽ rời khỏi thị trấn. Không đời nào tôi muốn ở trong thành phố này hay đến gần cái nhà nghỉ chết tiệt đó nữa. Kết thúc cuộc thẩm vấn, tôi muốn nói chuyện với cậu phóng viên ấy nhiều hơn nữa, nhưng cậu ấy đã biến mất vào ngày hôm sau.
Căn hộ của cậu ấy vẫn đầy đồ đạc, nên tôi không chắc cậu ta đã bị bắt đi hay cậu đã rời khỏi thị trấn mà không mang theo bất cứ thứ gì. Ngày thứ 3. Nạn nhân, gia đình Green. Gia đình Green gồm có William và Mary Green cùng 2 đứa con của họ, Matthew và Terry. Họ không phải người trong vùng, đang đi qua Detroit để gặp anh trai của William trước khi đi nghỉ mát về phía Nam. William đã dừng lại ở Detroit để ghé thăm một người bạn, nhưng người bạn đó không có ở nhà, nên gia đình Green đã quyết định ở lại nhà nghỉ. Họ đã nhận phòng 184. Chúng tôi biết được điều này qua việc trò chuyện với các thành viên trong gia đình họ. Mary Green đã mua một máy quay video để ghi lại kỳ nghỉ của họ cùng nhau, và sau đó nó được tìm thấy cùng với xác của cô. Các sự kiện trong đêm đã được ghi lại, nhưng chúng tôi phải gửi nó cho một kỹ thuật viên để khôi phục các đoạn phim. Mô tả về bản ghi hình từ máy quay của Mary Green. Máy quay bật lên để cho thấy cảnh 2 đứa con nhà Green đang cười đùa vui vẻ ở ghế sau. Máy quay lia về trước cho thấy William Green với vẻ mặt bực bội. Máy quay lia một lần nữa để cho thấy Mary Green đang là người giữ máy và cô ấy khịt mũi vài lần trước khi tắt máy quay. Cảnh quay tiếp theo từ máy quay cho thấy gia đình Green đang vào nhà nghỉ và William tới chỗ văn phòng chính. Mary nói chuyện với Matthew và Terry để giải thích tình hình cho bọn trẻ. Bọn chúng không quan tâm lắm và William sớm quay lại với chìa khóa phòng nhà nghỉ của họ, phòng 184. Một số đoạn video tiếp theo từ máy quay là cảnh gia đình di chuyển đến căn phòng, dỡ những vật dụng nhỏ cần thiết ra khỏi hành lý và sau đó quyết định ra ngoài ăn tối. Mary đã đặt máy quay xuống bàn nhưng đã quên bấm tắt. Hơn 10 phút trôi qua, trước khi thực thể đó, một hình bóng mờ ảo và mảnh khảnh đứng ở góc phòng mở mắt ra, cho phép người xem nhìn thấy nó lần đầu tiên. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là sau khi tôi nhìn thấy thực thể đó và tua lại cảnh quay để xem lại, tôi nhận ra rằng thực thể đã đứng ở vị trí đó trong suốt thời gian. Các nhà nghiên cứu đã xem qua cảnh quay và thử nghiệm nó ở một mức độ nào đấy. Có vẻ như thực thể đó có thể trở nên vô hình với mắt thường cho đến khi nó muốn bị nhìn thấy. Trên camera, điều này có thể được nhìn thấy khi thực thể đó không xuất hiện với người xem lần đầu tiên cho đến khi nó cho phép được nhìn thấy. Các nghiên cứu vẫn đang được tiến hành. Thực thể bắt đầu lướt về phía máy quay thì đột nhiên chuyển sự chú ý ra ngoài khung hình. Lúc này cảnh quay bị méo mó và trong khoảng 30 giây tiếp theo, nó liên tục bị mất hình rồi bị nhiễu rồi hiện lên các mảng màu khác nhau rồi nhiễu. Khi máy quay đã bình thường trở lại, một hình bóng mập mạp và tối hơn xuất hiện. Nó đang nhìn chằm chằm vào phòng tắm. Máy quay chuyển đổi giữa chế độ nhiễu và độ rõ nét nhiều lần trước khi trở nên hoàn toàn bị nhiễu. Nó duy trì như vậy trong khoảng 5 phút nữa, chỉ trở nên rõ nét trở lại khi nhà Greens quay trở lại nhà nghỉ. Mary nhận thấy máy quay vẫn đang bật nên cô đã tắt nó đi. Chuyển sang đoạn phim tiếp theo. Máy quay bật lên, ghi lại cảnh gia đình đang chơi một trò chơi trên sàn nhà nghỉ. Mary cầm máy quay, trong khi Terry đứng dậy thực hiện một thử thách theo quy tắc trò chơi. Khi Mary nâng máy quay lên, một đứa bé gái với gương mặt đầy vết thương xuất hiện ở phía sau phòng tắm. Mary thở hổn hển và làm rơi máy quay, nhưng khi cô ấy nhặt nó lên và gia đình đi kiểm tra thì không thấy cô bé nào cả. Mary cho rằng đó là do căng thẳng hoặc buồn ngủ, nên cả gia đình quyết định đi ngủ. Mary bảo gia đình vẫy tay chào máy quay trước khi tắt máy. Chuyển cảnh. Một vệt mờ màu xanh xuất hiện khi máy quay bật lên và cố gắng lấy nét bằng chế độ nhìn đêm hạn chế. Máy từ từ lấy nét, cho thấy tất cả thành viên gia đình Green đang ngủ. William và Mary nằm trên giường. Matthew nằm trên một chiếc giường phụ, còn Terry ngủ trên chiếc giường tạm làm từ chăn gối trên sàn. Ban đầu không có gì xảy ra và vài phút đã trôi qua mà không có gì đáng chú ý. Nhưng rồi cơ thể của Terry bắt đầu co giật nhẹ. Sau đó, có một bàn tay hoặc cái gì đó quấn quanh chân thằng bé, từ từ kéo nó xuống dưới gầm giường. Khi đầu gối Terry đã khuất dạng dưới gầm giường, lực kéo trở nên mượt mà và liên tục hơn cho đến khi cậu bé biến mất hoàn toàn dưới tấm ga trải giường. Vài phút nữa trôi qua và rồi Terry bước ra khỏi phòng tắm. Thằng bé di chuyển nhanh và giật cục, nó đi đến chiếc giường phụ nơi mà Matthew đang ngủ.
Terry đặt tay lên đầu Matthew và máy quay bắt đầu méo mó. Sự méo mó kết thúc và Terry nhìn lên máy quay trong giây lát. Sau đó thằng bé nắm lấy cả hai bên giường và gấp nó lại. Uốn cong cơ thể Matthew theo cách lẽ ra phải khiến đứa bé phải hét lên vì đau đớn. Nhưng đứa bé lại chẳng phát ra tiếng động gì, còn Terry thì kéo chiếc giường trở lại phòng tắm. Máy quay nhấp nháy nhiều lần và phụt tắt. Chuyển cảnh. Máy quay lại nhấp nháy một lần nữa đến hình bóng mờ ảo đứng cạnh cửa phòng tắm. Có vẻ như nó đang nhìn về phía giường, nhưng do nó thiếu các đặc điểm xác định nên khó có thể nhận ra. Hình bóng đó lẻn vào phòng tắm và vài phút trôi qua trước khi giọng của Terry hét lên từ phòng tắm. William nhảy lên và chạy vào phòng tắm, trong khi Mary chạy đến và lấy máy ảnh trong nỗ lực sử dụng nó như một vũ khí. Một làn sóng méo hình lướt qua máy quay và William bị hất văng từ phòng tắm vào tường phòng ngủ. Mary hét lên và chạy đến cửa, nhưng lại dừng lại ngay trước cửa. Máy quay được nâng lên và chúng ta thấy Terry đang co giật, khắp người đầy vết thương trên mọi vùng da, không mặc quần áo. Mary lùi lại một bước, quay lại và đối mặt với hình bóng mờ nhạt từ trước. Sự nhiễu và biến dạng chiếm lấy khung hình và đoạn phim kết thúc ở đó. Đó là toàn bộ mọi thước phim trên camera. Mary Green sau đó được tìm thấy cách đó một vài khu phố bên ngoài một quán ăn. Xác chết hơi bẩn nhưng không có vết thương nào trên cơ thể. Cô ấy vẫn còn cầm chặt chiếc máy quay. Ban đầu, tất cả các cảnh quay trên máy ảnh sau khi họ đến nhà nghỉ đều bị méo mó. Nhưng tôi đã gửi nó cho một vài người mà tôi biết là phù thủy công nghệ và không ngờ họ lại khôi phục được nhiều như vậy. Thi thể của Terry, Matthew và William vẫn chưa được tìm thấy. Ngày thứ tư, nạn nhân Brian Cook và Cynthia Fletcher. Brian Cook và Cynthia Fletcher là hai người đã vào ở phòng 184 vào ngày thứ tư của chuỗi sự kiện. Brian được tìm thấy với đầu bị xiên vào một chiếc anten cách đó vài con phố. Còn Cynthia được tìm thấy trong một nhà máy với bụng bị nổ tung, tay chân bị cắt đứt và xếp chồng lên nhau bên cạnh cái xác. Chúng tôi đã gọi điện cho một số bạn bè và gia đình và phát hiện ra rằng Brian đã lái xe đến Detroit để gặp Cynthia, cô gái là người sống ở đây. Hai người có quan hệ tình cảm và họ không muốn qua đêm với nhau tại nhà Cynthia vì cô ấy có bạn cùng phòng. Họ đã đến một nhà nghỉ để có thể được riêng tư. Chủ khách sạn đã nhìn thấy Cynthia khi cô ấy bước vào và đã bật cam ẩn lên vào đêm đó để quay lén cô ấy. May mắn thay, chúng tôi đã tình cờ tìm thấy camera khi đang lục soát căn phòng. Chúng tôi có thể buộc chủ khách sạn giao nộp những đoạn phim vào những đêm hắn ta có bật cam lên trong chuỗi sự kiện 10 ngày này. Mô tả về những gì camera quan sát ghi lại. Vài giờ đầu tiên được ghi lại chỉ là khoảng thời gian riêng tư Brian và Cynthia dành cho nhau. Cả camera trong phòng tắm và phòng ngủ đều phải tua nhanh cùng một lúc trước khi chúng tôi thấy bất cứ điều gì bất thường. Camera trong phòng tắm đã bắt được một hình bóng nhỏ nhấp nháy tại một thời điểm nào đó trong lúc cặp đôi đang ân ái trong phòng ngủ. Hình bóng đó dường như nhìn vào camera và từ từ hiện ra thành đứa bé gái từ đêm hôm trước với những vết cắt trên mặt. Camera sau đó có một đoạn nhiễu ngắn và khi trở lại, cô bé đã biến thành Terry Green đang đứng cùng một tư thế. Cậu bé có những vết thương lộ ra trên làn da và cả những vết máu trên bộ đồ ngủ. Camera ghi lại cảnh hoán đổi giữa đứa bé gái và Terry thêm 4 lần nữa trong nửa giờ tiếp theo, trước khi camera chuyển sang chế độ nhiễu hoàn toàn trong vài giờ. Sau đó, Brian đứng dậy và rời đi để mua bữa tối cho họ. Cynthia bước vào phòng tắm. Lúc này camera bí mật trong phòng tắm bật lại và bắt đầu nhìn mình trong gương. Cô cau mày một lúc rồi quay lại phòng ngủ để lấy một cái gối. Cô nhét gối dưới áo và điều chỉnh cho đến khi trông như mình đang mang thai. Sau đó, cô quan sát hình ảnh của mình và vẻ ngoài mà nó tạo ra. Cynthia thở dài một hơi dài và quay lại định rời khỏi phòng tắm thì cánh cửa đột nhiên sập lại, nhốt cô bên trong. Cô đập cửa và hét lớn nhưng không ai đến giúp. Camera trong phòng tắm chớp tắt và tối đen. Camera trong phòng ngủ cho thấy cái bóng đứng ở phía bên kia cánh cửa, nhìn chằm chằm vào cánh cửa. Vài giờ trôi qua và Brian đã trở lại nhà nghỉ. Brian đã bị giữ lại vì anh ta có mặt tại hiện trường một vụ tai nạn giao thông và được yêu cầu ở lại để thẩm vấn.
Anh ta bước đến cửa phòng tắm và gõ cửa, nhưng không có tiếng trả lời. Brian nhún vai với chính mình và nằm xuống giường. Cái bóng được nhìn thấy đang di chuyển về phía giường khi nhiễu sóng lại xuất hiện trên máy quay. Chiếc máy quay trong phòng tắm đã hoạt động trở lại. Cynthia lúc này đang ở trong bồn tắm với hai tay và hai chân dang ra. Thực thể nhấp nháy giữa Terry và đứa bé gái đứng ở góc phòng nhìn chằm chằm vào cô. Cynthia dường như đang hét lên nhưng không có tiếng động nào được máy quay thu lại, và Brian cũng không nghe thấy cô ấy. Thực thể nhấp nháy ấy bước đến bồn tắm và dường như đang duỗi người kéo dài cơ thể nó ra. Máy quay lại nhấp nháy và sau đó thực thể đã tự đẩy mình xuống cổ họng của Cynthia. Lực vô hình đang giữ hai tay và hai chân của Cynthia thả cô ra và cô đứng dậy ho không kiểm soát. Bụng cô sưng lên đến mức khiến cô trông như đang mang thai ở kỳ cuối và cô trông rất đau đớn. Nhiễu sóng trong camera phòng ngủ biến mất và cánh tay của Brian được nhìn thấy mất hút vào trần nhà. Anh ta không còn được nhìn thấy nữa. Trong phòng tắm, Cynthia ôm bụng đau đớn trước khi ngã gục xuống sàn. Cô ấy cố gắng cào cấu, xé nát bụng mình giữa những tiếng nhiễu và sự méo mó của đoạn phim. Cái bóng xuất hiện và đi vào phòng tắm. Video dần bị méo mó, các sóng nhiễu nặng che khuất tất cả các cảnh quay sau đó. Sáng hôm sau, máy quay trở lại bình thường, cho thấy cảnh người giúp việc dọn dẹp căn phòng. Tất cả đồ đạc của cặp đôi và những vệt máu cùng với những dấu vết kinh hoàng của đêm hôm trước đã biến mất. Kết thúc phần mô tả video. Giữa hai video cuối cùng này, tôi biết rằng có điều gì đó hơi vượt quá khả năng của tôi đang diễn ra. Với 2 ngày đầu tiên, tôi thường cho rằng những thứ như thế là do thuốc hoặc ảo giác. Nhưng tôi đã xem đoạn phim, tôi đã nhìn thấy những con quái vật và chúng đáng sợ vô cùng. Tôi đã nói chuyện với cấp trên của mình và ông ấy đã liên lạc với các anh. Ngày thứ 5, nạn nhân Daryl Morrill. Daryl Morrill là một thiếu niên đến từ khu phố địa phương. Rất nhiều trẻ em trong khu vực này có cuộc sống khó khăn, và Daryl chắc chắn không phải là ngoại lệ. Chúng tôi phát hiện ra rằng cậu bé thường xuyên bị cha dượng ngược đãi và đánh đập. Điều này khiến cậu bé lấy trộm tiền tiết kiệm của gia đình và cố gắng trốn khỏi thị trấn. Cậu bé đã gọi điện cho một người bạn cũ đã chuyển ra khỏi thị trấn để sắp xếp cho cậu ta lái xe đến Detroit đón mình. Vì khoảng cách địa lý xa nên người bạn đó phải mất vài ngày để lái xe. Vì vậy, Daryl đã lên kế hoạch đợi ở nhà nghỉ cho đến khi người bạn đó đến nơi. Người bạn của Daryl thực ra là người đầu tiên đến trình báo mất tích với cảnh sát trong số tất cả bạn bè và gia đình của các nạn nhân khác. Khi tôi nói chuyện với anh ta cho biết rằng Daryl đã gọi cho mình từ nhà nghỉ để báo rằng cậu ta đã có tiền và bảo bạn cậu ấy lái xe đến đó. Cuộc gọi điện thoại này là thông tin duy nhất chúng tôi có về những gì đã xảy ra với Daryl cho đến khi thi thể của cậu bé xuất hiện. Bản ghi chép cuộc trò chuyện giữa Daryl Morrill và người bạn của cậu ta là Michael Bradwick. Michael nói, "Alo?" Daryl trả lời, "Tao nè, Daryl đây. Tao xong rồi đó. Tới đón tao đi thằng mặt lở." Michael nói, "Bình tĩnh đi mày. Vậy mày đang ở đâu?" Daryl trả lời, "Mày có nhớ cái nhà nghỉ tồi tàn ở phía bên kia khu phố không? Cái nhà nghỉ mà xung quanh toàn là mấy cái nhà máy đã dừng hoạt động rồi ý." Michael nói, "Ý mày là cái nhà nghỉ bẩn thỉu, chỉ có cái bảng, còn phòng, vì cái bảng hết phòng kia đã bị trộm rồi hả? Chỗ đó tồi tàn lắm ba, tao không thể tin là mày lại ở đó." Daryl nói, "Đúng là nơi đó tệ chết mẹ nhưng giá rẻ kinh khủng. Từ giờ cho đến khi kiếm được một công việc, tao sẽ xài đống tiền mà tao chôm được này. Vì vậy tao phải thật tiết kiệm. Mày vẫn đang buôn hàng cấm hả?" Michael nói, "Nghỉ lâu rồi bro. Tao đã bỏ làm công việc đó kể từ khi tao gặp Kate. Tuy nhiên, tao vẫn còn một vài mối cũ. Tao có thể gọi điện nhờ người ta giúp, xem có thể đưa mày vào không. Nhưng mà nói thiệt nha, tao không thật sự tán thành việc mày liều lĩnh làm công việc đó. Còn nhiều cách để kiếm tiền chân chính ngoài xã hội mà." Daryl nói, "Thôi mày ơi, tao nghĩ tao sẽ giữ vững lập trường của mình, làm những gì mà tao giỏi thôi. Mày hiểu không?" Michael thở dài một tiếng rồi nói, "Tao hiểu, tao chỉ nghĩ là mày có thể sống tốt hơn thôi." Có một khoảng lặng khá dài. Sau đó, Michael nói, "Ê mày còn đó không?" Daryl nói, "Ừ, xin lỗi, có lẽ tao hơi mất tập trung." Michael nói,
Không sao đâu, tao chỉ hơi lo cho mày thôi. Daryl nói, tao sẽ gọi lại cho mày sau khoảng 1 giờ nữa. Vậy nha. Michael nói, ok, tao đang trên đường đây. 3 giờ trôi qua, Michael gọi lại và nói, Daryl, mày đấy à? Nói 1 tiếng mà giờ đã 3 tiếng rồi đấy, hôm nay tao có vài việc muốn làm. Im lặng. Michael nói, Daryl, mày có đó không? Có thể nghe thấy tiếng thì thầm khó hiểu. Daryl hét lên, cứu tao với. Cuộc gọi bị ngắt. Michael ngay lập tức rời khỏi nhà để đi đến Detroit. Anh ta dừng lại ở một quán ăn trên đường đi để ăn chút gì đó và được cô hầu bàn cho sử dụng điện thoại để gọi cho Daryl. Michael lo lắng nói, alo, Daryl, mày ổn không? Daryl thì thào, quá muộn rồi Michael, quá muộn. Điện thoại phát ra tiếng rè rè rồi ngắt kết nối. Michael gần như hoảng loạn. Anh ta nói lớn, Daryl, thôi nào anh bạn, nói gì đi. Kết thúc bản ghi cuộc gọi điện thoại. Sau đó anh ta lái xe thẳng đến Detroit, nhưng lúc đó Daryl đã biến mất và là nạn nhân thứ 6 trong nhà nghỉ. Michael đến cảnh sát vào ngày hôm sau, nhưng không có động thái gì ngay vì người ta tin rằng đây chỉ đơn giản là một vụ bỏ nhà đi bụi. Thi thể của Daryl sau đó được phát hiện gần nhà của cậu ta. Không có vết thương rõ ràng nào được tìm thấy. Ngày thứ 6, nạn nhân Kenzie Adams. Kenzie Adams là kiểu người hòa mình với thiên nhiên. Cô ta làm công tác giải cứu động vật, giải cứu hành tinh, giải cứu bất cứ thứ gì không phải là con người. Có một hội nghị sinh thái trong thị trấn, một hội thảo về cách làm sạch Detroit và các thành phố lớn khác. Tôi chắc rằng việc đấu tranh vì cây cối không mang lại nhiều thu nhập, nên cô đã chọn ở tại nhà nghỉ. Một lần nữa là phòng 184. Chủ nhà nghỉ một lần nữa nhận thấy đó là một vị khách nữ trẻ và hắn đã bật camera ẩn để theo dõi cô ấy. Mô tả về cảnh quay của camera ẩn. Đoạn phim ban ngày cho thấy Kenzie đã vắng mặt tại nhà nghỉ cả ngày. Hồ sơ cho thấy cô đã tham dự ngày đầu tiên của hội nghị. Các camera ẩn trong cả hai phòng đều không thu được bất kỳ cảnh quay siêu nhiên nào trong khoảng thời gian đó. Cô gái trở về vào đêm muộn và chuẩn bị đi tắm. Nhưng ngay khi cô bước vào phòng tắm, camera trong phòng ngủ bắt đầu bị méo nhẹ. Sự méo mó này tiếp tục cho đến khi cô ấy tắm xong và bước ra khỏi phòng tắm. Kenzie nhìn vào gương và biểu cảm của cô chuyển sang sự kinh hoàng tột độ. Máy quay được đặt ở vị trí không cho phép người xem nhìn thấy được hình ảnh trong gương, nên không có bất kỳ cách nào để biết cô ấy đã nhìn thấy gì. Cô ấy chạy ra khỏi phòng tắm và cố gắng rời khỏi căn phòng, nhưng cửa không mở được. Tiếng nhiễu và méo mó trên camera bắt đầu xuất hiện và một số sinh vật trông giống động vật bò ra khỏi phòng tắm. Kenzie đập cửa và hét lên, nhưng không có ai ở đó để trả lời. Những sinh vật giống động vật bò lại gần cô khi độ nhiễu của camera tăng lên. Sinh vật gần nhất đã vung tay về phía cô và ngay lúc đó, camera tắt. Đoạn phim kết thúc ở đó. Xác của Kenzie Adams nằm dưới một cây cầu ở một khu vực khác của thị trấn, có dấu hiệu bị động vật ăn thịt. Trước khi xem đoạn phim này, tôi đã nghĩ rằng có kẻ đã giết người và thủ tiêu bằng cách vứt xác. Sau đó chó hoang đã đến và ăn thịt, nhưng giờ thì tôi biết rồi. Đây là một chuyện rất đáng quan ngại mà chúng ta đang phải đối mặt và tôi hy vọng các anh có thể giúp tôi. Ngày thứ 7, nạn nhân, ban nhạc Ricochet Boys và 4 người khác. Ricochet Boys là một ban nhạc punk rock địa phương. Sau khi tìm hiểu một chút, tôi phát hiện ra đó là một ban nhạc gồm 4 người. Brad Haraway, Colin Haft, Nate Munoz và Remy Acker. Hóa ra các buổi biểu diễn của họ có xu hướng mất kiểm soát và tất cả họ, ngoại trừ Remy Acker, đều có một số loại hồ sơ tiền án. Ban nhạc đã có một buổi biểu diễn thành công tại địa điểm là một tầng hầm cách đó vài con phố và họ quyết định tổ chức một bữa tiệc nhỏ sau buổi biểu diễn tại nhà nghỉ. 4 thành viên của ban nhạc, 3 cô gái đã tham dự buổi biểu diễn và một người bạn chung của họ, James Morgan, đã có mặt ở đó. Bạn bè nói rằng James luôn dõi theo ban nhạc với một chiếc máy quay để cố gắng quay những video làm thành một bộ phim tài liệu về lối sống punk rock của họ và trở nên nổi tiếng. Anh ấy đã ghi lại những sự kiện xảy ra ở phòng 184 vào đêm thứ 7. Miêu tả về sự kiện được ghi lại bằng máy quay của James Morgan. 2 cô gái đang ngồi trên giường và bắt đầu nói chuyện với máy quay giữa những tràng cười. Hầu hết những từ họ nói đều bị líu lưỡi và không thể hiểu được vì có người khác nói chuyện ở phía sau, nhưng những cụm từ như anh muốn em làm gì,
Và anh cũng trong ban nhạc phải không? James dường như từ bỏ việc tán tỉnh các cô gái và lia máy quay xung quanh. Colin và cô gái thứ ba đang tựa vào tường nói chuyện, trong khi Nate và Brad ở phía bên kia tham gia vào một cuộc trò chuyện lớn tiếng với nhiều cử chỉ và động tác tay. Remy ngồi một mình ở bàn, viết gì đó, thỉnh thoảng lại xoay xoay dụng cụ viết trong tay. James nói, "Này Remy, cậu đang làm gì thế? Cậu không biết là đã đến giờ tiệc tùng rồi sao?" Remy đáp, "Ồ, này James, lẽ ra cậu phải biết rằng tôi đang làm việc với những tài liệu mới. Chúng tôi sẽ không thể đi diễn ở bất kỳ đâu cả với tư cách là một ban nhạc nếu chúng tôi trở nên cũ kỹ và lỗi thời. Âm nhạc là tất cả những gì tôi cần, nên các cậu có thể tiệc tùng mà không có tôi." James nói, "Được thôi bro, nhưng mà cậu chắc chắn nên uống một chút sau khi thùng bia được mang đến đây." Nửa giờ trôi qua mà không có gì bất thường xảy ra. Một người giao hàng với thùng bia được giao đến và được đẩy vào trong phòng. Mọi người đều uống bia, ngoại trừ Remy vẫn ngồi ở bàn viết. Vào một lúc nào đó, James và Colin đã cãi nhau sau khi James cố gắng tán tỉnh cô gái mà Colin đã nói chuyện, nhưng mọi chuyện nhanh chóng được giải quyết. Bữa tiệc tiếp tục thêm một lúc nữa và Brad lên tiếng. Brad nói, anh em ơi, ê mấy thánh, lại gần đây. James, qua đây, đừng cố gắng gạ chịch mấy cô gái đó nữa, họ biết là anh không có trong ban nhạc rồi. Mang cam qua đây. Vậy là sắp đến Halloween rồi, và tôi chắc là chúng ta sẽ không tụ tập đông đủ, nên tôi có một câu chuyện ma nho nhỏ để kể đây. Remy, cậu có đến đây để nghe không? James quay máy quay về phía Remy. Remy đáp, tôi có thể nghe rõ cậu nói từ bên này. Brad nói, thôi được, tùy cậu. Các cô gái đã sẵn sàng để sợ chưa? Các cô gái hét lên giả vờ sợ hãi và James hướng máy quay trở lại nhóm người, lúc này đang đứng thành vòng tròn ở giữa căn phòng. Brad nói, được rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện về một người đàn ông đã rình rập khu phố này để tìm những cô gái xinh đẹp để giết. 10 phút tiếp theo trôi qua khi Brad kể câu chuyện theo cách hoành tráng. Một tiếng động lớn từ phòng tắm khiến các cô gái hét lên và James hướng máy quay về phía cửa phòng tắm. Colin nói, cái quái gì thế? Brad hỏi, Remy, có phải cậu đó không? Remy đáp, tôi á? Tôi ngồi đây suốt mà. Nếu có gì thì tôi chắc chắn đây là một phần trong câu chuyện ngớ ngẩn của cậu. James lên tiếng, không thể nào, không ai di chuyển trong suốt thời gian đó trừ khi Brad nhờ người khác lẻn vào phòng. Colin nói, tôi đoán tôi sẽ kiểm tra thử nếu không có ai khác kiểm tra. Máy quay lại hướng về phía Colin. Lúc này có một đứa bé gái xuất hiện đứng sau lưng anh ta. James bất ngờ lên tiếng, Colin, quay lại đi. Lúc này những tiếng nhiều áp đảo James và cả một phần của đoạn video. Khi máy quay trở lại bình thường, James đang đứng ở trong phòng tắm với hai cô gái, Remy và Brad. Brad nói, cái quái gì thế? Colin đâu rồi? Cô gái thứ nhất nói, Melissa cũng biến mất rồi. James chất vấn, cậu không nhìn thấy à? Cái thứ đó đã xé anh ấy ra làm đôi. Remy nói lại, cậu đang nói gì vậy? Không đời nào một cô bé lại có thể xé Colin ra làm đôi. James nói, tôi ở ngay đối diện cậu ta. Chính mắt tôi đã thấy nó đã làm gì. Tôi nghĩ Melissa cũng bị ảnh hưởng. Remy nói, hoặc cô ấy thực sự đã trốn thoát. Tiếng đập cửa lớn khiến mọi người hoảng sợ và các cô gái lại bắt đầu la hét một lần nữa. Máy quay chuyển sang màu đen trong giây lát và khi hình ảnh hiện lại thì cái bóng đen mờ mờ ấy đang ở giữa các cô gái. James hét lên đủ nghe qua tiếng nhiễu, ôi chết tiệt mẹ kiếp, chạy đi. Cả nhóm chạy ra khỏi phòng tắm và lại gặp đứa bé gái. Con bé thoáng nhấp nháy trước khi toàn bộ khung hình chỉ còn lại nhiễu sóng. Đoạn phim kết thúc ở đó. Tội nghiệp bọn trẻ, chúng tôi đã tìm thấy hầu hết các thi thể của chúng khắp khu vực. Vết thương tương tự như những nạn nhân trước đó. Thật là kinh khủng khi một điều như thế này lại có thể xảy ra với một nhóm người đông như vậy. Ngày thứ 8. Đối tượng Caillou. Tôi e rằng chúng ta gần như không có gì về người tên Caillou này. Không hồ sơ, không gia đình, không tiểu sử. Chết tiệt, chúng tôi thậm chí còn chẳng thể đào bới được nơi anh ta làm việc. Những người làm việc tại nhà nghỉ nói rằng anh ta không nói chuyện nhiều với bất kỳ ai. Chúng tôi cũng phát hiện ra rằng anh ta đã ở tại các khách sạn hoặc nhà nghỉ khác nhau mỗi đêm trong vài tuần qua. Thứ duy nhất của anh ta mà chúng tôi tìm thấy là chiếc cặp có khóa này.
Nó khá nặng. Chúng tôi chắc chắn không thể mở được nó. Tôi đoán là chúng tôi sẽ bàn giao nó cho các anh luôn. Chiếc cặp được mở ra sau đó vài ngày. Nội dung bên trong không được chia sẻ với bất kỳ ai bên ngoài tổ chức 440. Theo các tài liệu thu thập được, Caillou đã đến Detroit để đàm phán. Các cuộc đàm phán đang được tổ chức để người Trung Quốc thành lập một cơ sở nghiên cứu về hiện tượng huyền bí trong thành phố. Bây giờ khi chúng ta đã có thông tin này, một cuộc tấn công và đột kích đang được lên kế hoạch để đáp trả. Người Trung Quốc sẽ không được phép xâm nhập vào Detroit. Ngày thứ 9, nạn nhân Neil Francis. Neil Francis là một thám tử tư được anh trai của William Green thuê. Khi gia đình Green mất tích, Miles Green đã trở nên lo lắng và cử Neil đi kiểm tra nơi cuối cùng anh ta biết được gia đình này đã ở. Đó là phòng 184. Những gì chúng ta biết về Neil trong cuộc đụng độ của anh ta tại nhà nghỉ là từ chiếc máy ghi âm anh luôn mang theo bên mình để ghi lại suy nghĩ của mình hoặc khi phỏng vấn người khác. Sau đây là bản ghi âm của Neil Francis. Tôi đã đến Detroit và cũng đã tìm thấy nhà nghỉ. Tôi hơi bất ngờ khi thấy gia đình Green ở lại một nơi như thế này. Tôi biết Miles có một khoản tiền lớn và tôi nghi ngờ em trai anh ấy cũng không phải là người keo kiệt khi nói đến tiền bạc. Tuy nhiên, đôi khi bạn không thể bỏ qua những thứ rẻ tiền. May mắn thay, tôi đã xoay sở để được ở trong căn phòng mà William Green và gia đình ông ta đã thuê. Tôi đã bắt đầu tìm kiếm trong phòng, nhưng hiện tại không có bằng chứng hay manh mối nào về việc đã có chuyện gì xảy ra với họ, hoặc họ đã đi đâu. Tôi cũng xoay sở để có được một vài câu trả lời từ một số nhân viên. Họ nhớ gia đình Green đã ở đây, nhưng nói rằng họ đã trả phòng và rời đi vào ngày hôm sau. Miles sẽ gặp tôi ở đây vào ngày mai, nên tôi cũng có thể hỏi xung quanh một chút và tìm kiếm kỹ lưỡng hơn trong căn phòng này. Bây giờ đã là buổi đêm, tôi dành phần lớn thời gian trong ngày để thẩm vấn nhân viên ở đây và lục tung căn phòng. Không ai thấy nhà Green rời đi, không một ai thấy họ trả phòng. Rõ ràng là tiền và chìa khóa đã để lại trên bàn cạnh giường và người giúp việc đã mang chúng đến quầy lễ tân. Hành vi rất kỳ lạ. Ngoài ra, tôi đã lục soát phòng và phát hiện ra một số camera ẩn chất lượng thấp. Có vẻ như ai đó ở đây là một kẻ biến thái bệnh hoạn. Tôi sẽ hỏi về những thứ đó vào ngày mai khi Miles ở đây để hỗ trợ tôi. Hy vọng là chúng đã bật và ghi lại đêm gia đình này ở đây. Tôi tin rằng đã đến lúc tôi phải chợp mắt một chút. Bây giờ là 2 giờ sáng, một tiếng động lớn hoặc tiếng va chạm đánh thức tôi, có thể là từ phòng tắm hoặc phòng bên cạnh. Có tiếng động mạnh vang lên. Neil lẩm bẩm, phòng tắm, chắc chắn là phòng tắm. Tiếng lách cách khi máy ghi âm được đặt xuống và để nguyên. Giọng của Neil có thể được nghe thấy từ xa. Xin chào, ai ở trong đó vậy? Terry. Con là Terry phải không? Này, chú Miles của con đã gửi chú đến đây. Đừng lo. Chú ơi, trông con nhợt nhạt quá. Quay lại phòng ngủ đi, chú có một số quần áo dự phòng mà con có thể mặc vào để giữ ấm. Tiếng ồn lớn hơn khi Neil nhấc máy ghi âm lên một lần nữa. Tiếng nhiễu liên tục phát ra ở thời điểm này. Tiếng của Neil tiếp tục vang lên. Tôi tìm thấy Terry trong phòng tắm. Tôi hơi sợ vì nó đang đứng trong góc. Đứa trẻ trông nhợt nhạt và hơi ốm yếu, nhưng trông giống hệt như đứa trẻ trong bức ảnh Miles đưa cho tôi. Nó cũng chưa nói một lời nào. Tôi đoán là thằng bé bị chấn thương tâm lý hay gì đó. Tôi sẽ gọi cho Miles ngay bây giờ, để anh ấy có thể lên đây và có thể hỗ trợ tôi. Miles, tôi đã tìm thấy Terry. Bây giờ thằng nhóc đang ngồi trên giường. Và không, tôi vẫn chưa tìm thấy ai khác. Tôi thức dậy vì một tiếng động lớn và Terry vừa xuất hiện ở phòng tắm. Tôi có một vài đầu mối nhỏ khác, nhưng đây chắc chắn là cơ hội tốt nhất của chúng ta. Tuy nhiên, Terry không nói gì cả. Tôi nghĩ có lẽ thằng bé bị hoảng sợ hoặc đang bị sốc. Nếu anh có thể lên đây sớm thì tôi sẽ rất cảm kích. 7 giờ sáng ư? Không vấn đề. Anh không cần phải vội vàng như vậy nếu anh không muốn. Tôi không ngại trông chừng đứa cháu của anh chút nào đâu. Có tiếng nhiễu lớn vang lên, tiếp theo là tiếng động lớn. Giọng của Neil hoảng loạn la hét. Chú ơi, lơ lửng, thằng bé đang lơ lửng chết tiệt. Ôi chú ơi! Bản ghi âm kết thúc tại đó. Thi thể của Neil vẫn chưa được tìm thấy. Chiếc máy ghi âm này được chúng tôi tìm thấy trên một nạn nhân khác, Miles Green.
Ngày thứ 10. Nạn nhân Miles Green. Như tôi đã nói, Miles đã cử thám tử Francis đến nhà nghỉ để kiểm tra mọi thứ trong khi anh ta dành thời gian lái xe đến đó. Kế hoạch là hai người sẽ gặp nhau vào ngày thứ 10 và cùng nhau tìm kiếm manh mối, nhưng điều đó đã không xảy ra. Trên cơ thể của Miles, chúng tôi tìm thấy máy ghi âm của Neil cũng như một nắm giấy ghi chú nắm chặt trong tay anh ta. Nhìn vào tình hình, có vẻ Miles đã bắt đầu cuộc điều tra của riêng mình khi anh ta vừa đến nhà nghỉ và phải trả giá như những đêm khác. Bản chép lại ghi chú của Miles Greens. Không thể tin được. Tôi vội vã chạy tới đây sau cuộc điện thoại giữa Neil và tôi đột ngột bị ngắt. Giờ thì cả Neil và Terry đều mất tích. Anh ta có bắt cóc cháu của tôi không? Anh ta có định lấy tiền của tôi bằng cách bắt cóc Terry không? Tôi không biết. Có thể một hoặc hai nhân viên đã nhìn thấy Neil rời đi cùng Terry. Không có nhân viên nào nhìn thấy Neil hôm nay. Hơn nữa, họ thậm chí còn tức giận với tôi vì đã hỏi. Có thể Neil đã gây áp lực cho một số người trong số họ ngày hôm qua và khiến họ hơi khó chịu khi bị hỏi quá nhiều. Tôi không có việc gì tốt hơn để làm nên tôi sẽ lục tung căn phòng giống như Neil đã làm. Có lẽ tôi sẽ tìm ra anh ấy hoặc biết rằng William đã đi đâu. Tôi đã dành cả ngày để tìm kiếm và không tìm thấy gì cả. Không có máu, không có thứ gì bí mật, chẳng có cái quái gì cả. Tôi đang trở nên bực bội và tức giận. Tôi cần phải tìm ra họ. Bây giờ tôi sẽ ngủ và hy vọng mình sẽ tìm ra điều gì đó vào ngày mai. Nửa đêm, tôi bị nhốt trong phòng tắm, co ro trong bồn tắm với cây bút và những tờ giấy ghi chú này. Tôi đang gặp nguy hiểm khủng khiếp và tôi không nghĩ mình có thể qua khỏi đêm nay. Đây có thể là điều đã xảy ra với anh trai tôi cũng như Neil. Tôi phải đảm bảo rằng mình có một số bằng chứng để lại cho nhân viên tìm thấy. Tôi thức giấc vì một tiếng động lớn giống như Neil đã mô tả. Sau khi rũ bỏ cơn buồn ngủ, tôi chạy vào phòng tắm với hy vọng tìm thấy Terry hoặc một thành viên khác trong gia đình của William. Phòng tắm trống rỗng và tôi đã quay trở lại giường. Tuy nhiên, trước khi ngủ thiếp đi, tôi nghe thấy tiếng hú kỳ lạ này, giống như tiếng chó sủa và tiếng ọc ọc ướt át. Tôi nhìn lên và thấy những thứ bóng đen đang bò. Trông rất giống động vật, nhưng tôi biết ngay chúng không phải là chó hoang hay sinh vật bình thường. Có tổng cộng 3 sinh vật. Tất cả đều ngồi ở phía xa của căn phòng, bên cạnh chiếc bàn, nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi nhớ mình đã nghĩ thật kinh hoàng khi thấy 3 cặp mắt ấy sáng lên. Tôi nhìn chằm chằm vào chúng một lúc, và chúng cũng nhìn lại tôi. Tôi khá chắc là con ở giữa thậm chí còn mỉm cười với tôi. Ngay khi tôi di chuyển một chút, tất cả chúng đều nhanh chóng cong người lên như thể chuẩn bị lao vào tôi. Tôi dừng lại và chúng trở lại vị trí ngồi của mình. Tôi nhớ mình đã ngồi đó khoảng 5 phút trước khi cuối cùng tôi quyết định thử bỏ chạy. Tôi nhảy ra khỏi giường và chạy về phía cửa. Tôi nghe thấy tiếng bọn chúng tru lên và chạy về phía tôi. Cửa không mở và trong cơn hoảng loạn, tôi đã vô tình bật hết đèn, thắp sáng cả căn phòng. Tôi nhắm mắt lại và cuộn tròn người như bào thai, sẵn sàng cho lũ thú dữ tấn công tôi. 1 phút trôi qua và tôi vẫn còn sống, nên tôi mở mắt ra. Tôi ở trong phòng một mình. Tôi đứng dậy và cố gắng đi về giường, nhưng chân tôi không nhúc nhích. Cảm giác như có thứ gì đó đã tóm lấy tôi. Tôi nhìn xuống và thấy cái bóng của mình bây giờ đã không còn của chính tôi nữa. Đó là một hình thù kỳ lạ, dài ngoằng kẹp chặt lấy bàn chân tôi và tay nó từ từ di chuyển lên chân tôi. Tôi một lần nữa nhìn xung quanh và thứ duy nhất trong tầm với của tôi là công tắc đèn, nên tôi lại đóng công tắc và cảm thấy áp lực quanh chân và bàn chân của mình biến mất. Tôi đoán sẽ hợp lý khi một cái bóng cần ánh sáng để có thể tồn tại được. Tôi kiểm tra lại cánh cửa chỉ để xác nhận rằng tôi vẫn đang bị kẹt ở đây. Mệt thiệt chứ. Cánh cửa không chịu nhúc nhích và tôi biết mình không đời nào có thể ngủ lại được nữa. Vào thời điểm này, tôi bắt đầu ghép lại các mảnh ghép trong câu chuyện này. Những con vật đó, cái bóng đó, chúng là lý do khiến William và Neil biến mất. Những sinh vật ngoài hành tinh tồn tại trong căn phòng này. Kỳ lạ, thậm chí có thể hơi vô lý, nhưng đó là giả thuyết của tôi. Tôi tin rằng khoảng 1 giờ đã trôi qua trước khi có bất cứ điều gì khác xảy ra. Tôi đã dành 1 giờ ngồi ở bàn làm việc, cố gắng ghép lại những gì tôi vừa thấy. Nếu ghi chép của tôi trông có vẻ bình tĩnh tại thời điểm này,
thì đó chỉ là vì tôi đang có thời gian để có thể chấp nhận chuyện quái quỷ này và chấp nhận số phận của mình. Suy nghĩ của tôi bị phá vỡ bởi một tiếng động lớn khác từ phía sau. Tôi quay lại và thấy một hình bóng mờ ảo đang nhìn chằm chằm vào tôi như những sinh vật lúc nãy. Hình bóng đó vừa giống vừa không giống cái bóng. Không thể xác định rõ ràng về mặt vật lý ngoại trừ đôi mắt. Tôi có thể dễ dàng biết được đôi mắt ở đâu. Một khoảng thời gian ngắn trôi qua khi tôi nhìn chằm chằm vào đôi mắt đó, và rồi sinh vật mờ ảo ấy trở nên mờ nhạt đến mức tôi nghĩ mình có thể nhìn thấy hai bản sao riêng biệt của nó. Sau đó, một tiếng động lớn vang lên và sinh vật đấy bước một bước về phía tôi, hình ảnh sắc như dao cạo. Đó là lúc tôi cầm lấy tờ giấy và cây bút của mình, rồi sau đó khóa mình trong phòng tắm. Tôi ước gì mình có thể nói rằng tôi an toàn ở đây, nhưng Terry đang ở trong góc phòng. Điều đó thật tuyệt, ngoại trừ việc nó không phải lúc nào cũng là Terry. Thỉnh thoảng thằng bé biến thành một cô bé với cơ thể bê bết máu, ngay cả điều đó cũng không tệ lắm, trừ khi nó làm điều này. Khuôn mặt cô bé méo mó và miệng nó mở to một cách không thể tin được. Và khi nó nghĩ rằng tôi không nhìn thấy, nó đã tiến lại gần hơn một bước. Con bé chỉ cách bồn tắm 1 hoặc 2 bước, chắc chắn là trong tầm với. Ai đó làm ơn hãy tìm ra những ghi chú này và hãy khóa căn phòng này lại. Căn phòng 184 này là một nơi bị nguyền rủa. Những ghi chú kết thúc ở đó. Như tôi đã nói, chúng tôi đã tìm thấy xác của Miles, anh chàng tội nghiệp. Dù sao thì đây cũng là đủ thông tin để đóng cửa nhà nghỉ hoặc công khai những thông tin này hay gì đó, đúng không? Mọi người phải biết rằng những thứ huyền bí mà anh ta đã trải qua là có thật. Đó là tất cả thông tin tôi có được từ quá trình điều tra vụ án này. Chúc các anh may mắn. Kết thúc cuộc phỏng vấn với Gary Nesbitt. Hành động đã thực hiện, Gary Nesbitt phải bị trừ khử ngay lập tức. Ông ấy đã biết được quá nhiều thông tin đến mức hối lộ không còn được xem là biện pháp khả thi nữa. Hầu hết các nhân viên nhà nghỉ và những người có liên quan đều có thể bị hối lộ. Xóa các nạn nhân khỏi mọi hồ sơ và loại bỏ mọi mối quan hệ chặt chẽ mà họ có thể có. Nhà nghỉ sẽ bị đóng cửa thông qua lệnh kết án. Điều này sẽ ngăn không cho nhiều người bén mảng đến và việc nghiên cứu phòng 184 có thể được tiến hành một cách bí mật. Phân tích. Nhiều thực thể có liên quan dường như cho thấy phòng 184 là nơi giao thoa của các hiện tượng siêu nhiên. Có lẽ có một lượng lớn hạt pi trong khu vực này của nhà nghỉ. Cũng có một suy đoán khác rằng đây là tác phẩm của một thực thể duy nhất nhưng có nhiều hình dạng và có những khả năng tâm linh siêu việt. Nghiên cứu có thể sẽ cho biết thêm nhiều thứ. Trạng thái hồ sơ đã đóng. Chủ thớt đã trở lại rồi đây, mấy bạn độc giả No Sleep yêu quý. Tôi đã đề cập với một số người rằng tôi đang gặp vấn đề với những thứ như tìm việc và những thứ tương tự. Vâng, tất cả trở nên tệ hơn gấp ngàn lần khi gia đình bất ngờ đến thăm vào ngày sinh nhật của tôi. Điều đó sẽ thật tuyệt vời, ngoại trừ việc họ dùng nhà tôi làm nơi ở. Sau đó, cả hai chiếc xe của tôi đều bị hỏng và điều đó thật kinh khủng. Nhiều chuyện tồi tệ hơn đã xảy ra, vân vân và mây mây. Nhưng mọi chuyện hầu như đã được giải quyết. Cuộc sống tôi dần ổn định trở lại và chúng ta lại gặp nhau ở đây. Về phía tôi, không có điều gì siêu nhiên xảy ra gần đây. Cuộc sống vẫn diễn ra bình thường mặc dù vẫn có những căng thẳng và những vấn đề vẫn chưa được giải quyết. Hồ sơ vụ án này đã khiến tôi mất rất nhiều thời gian để viết. Tôi thực sự không giỏi đối phó với căng thẳng, nên tôi đã dành phần lớn tuần trước để cố gắng sửa chữa những gì đã xảy ra. Khoảnh khắc tôi biết vấn đề đã được giải quyết là khi tôi bắt đầu gõ lại những dòng này. Tôi cho rằng mọi con mắt bây giờ đang đổ dồn vào hồ sơ dị thường số 12. Tôi rất phấn khích về hồ sơ lần này. Chà, có vẻ như bây giờ tôi đã có đủ lý do để không bao giờ ở lại trong một nhà nghỉ nào nữa, nên đã đến lúc phá hỏng thứ gì đó khác mà tôi có thể thích. Ngoài ra, chúng tôi còn có một trang wiki về những hồ sơ dị thường này. Trang wiki này vẫn đang được xây dựng, nên chúng tôi rất mong nhận được sự giúp đỡ từ bạn. Hãy an toàn nhé. No Sleep, hãy nhớ rằng tôi hoàn toàn có kế hoạch nhằm theo dõi những điều này đến cùng. Trừ khi tôi chết hoặc bị giết, tôi sẽ luôn ở đây để làm sáng tỏ các tập tin vì tôi là một thằng tò mò thư giãn. Peace out. Trailer hồ sơ số 12, sự xuất hiện trở lại của tiến sĩ Harry Marlowe.
trong công cuộc vây bắt một thứ làm khuynh đảo Chicago. Lướt đi như một cơn gió, thoát ẩn thoát hiện, ẩn mình trước người thường, nó chỉ hành động khi